Rồi vô lại Messenger nè. Giờ tiến hành mình thực hiện cuộc gọi thường. Đó các bạn thấy không, nó đâu có báo cập nhật ứng dụng nữa đâu. Nó sẽ gọi được nha các bạn. Tất nhiên gọi được thì mình trả lời được thì ok nha. Bấm trả lời bình thường thôi. Giống như mình xài Messenger gốc luôn nha các bạn, không có cài cái feed gì Messenger bên app thứ ba gì hết á. Cái này là mình sửa trực tiếp trên cái ứng dụng gốc luôn. Alo, xin chào các bạn. Hôm nay mình có cái iPhone này các bạn. Máy này ra cũng khá là lâu rồi ha. Cái này nhờ mình xem giùm, nói đang dùng bình thường mà sao tự nhiên cái Messenger nè, nhắn tin thì được mà gọi không có được nha các bạn. Đó, khi nhắn tin thì nó đi bình thường, người ta đọc bình thường trả lời ok luôn. Mà khi tiếng Anh gọi nè, nó báo là phải cập nhật ứng dụng nha các bạn. Thì gọi thường hoặc là gọi video call gì đó nó đều báo là cập nhật ứng dụng hết ra, nó không cho mình gọi bị văng ra. Cái này cũng thử cập nhật rồi mà không có được nha các bạn. Máy này iPhone 6 thôi, iOS 12.5.7 nè. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cái cách mình fix lỗi nghe gọi trên cái Messenger nha. Đầu tiên các bạn phải giao red cho mình nè. Giao red thì các bạn xem lại cái video cũ giúp mình nha. Cài cái Chimera mình có nói khá là chi tiết. Sau khi mình có cái Sileo, các bạn thêm nguồn này giúp mình để mình cài một số cái tweet cần thiết nha. Các bạn thêm cái nguồn này nè, BVN mới nè các bạn. Sau khi các bạn thêm cái nguồn này xong á, mình đợi một lát. Những cái dòng máy này nói chung ra khá là lâu rồi á, đường truyền nó cũng hơi yếu, các bạn phải đợi nha. Sau khi nó tải cái nguồn thành công, các bạn cài cho mình cái Fuse. Nhớ cài cái Fuse trước nha. Cái này là giống như cái quản lý tập tin đó các bạn, nhưng mà quản lý sâu hơn ha, để mình chỉnh sửa những cái thông số cần thiết nha. Rồi tiếp tục cài cái AppSync nha các bạn. AppSync của cái nguồn này luôn ha. Các bạn cứ cài bình thường thôi. AppSync mới nè. Rồi các bạn cứ bấm vô. Rồi bấm tải về bình thường. Cài hai cái switch này giúp mình nha. Phải hai cái đầy đủ nha các bạn. Rồi các bạn cứ bấm cài bình thường. Đợi một lát nó sẽ cài được hai cái switch này giúp mình ạ. Rồi mình chia sẻ thêm với các bạn. Sau khi cài xong thì mình reprint lại máy. Chờ một lát cái điện thoại mình nó khởi động lên. Wi-Fi kết nối đầy đủ. Giờ các bạn vô cái Fuse giúp mình nè. Mình chỉnh cái thông số này nha. Thông số của ứng dụng của các bạn. Ở đây các bạn thấy khó nhìn thì bấm vô cái phần tên nè, nó xếp theo thứ tự ABCD ha. Rồi các bạn vô cái đường dẫn này giúp mình như trên màn hình thôi nha. Rồi các bạn tiếp tục vô va nè. Rồi Contact, rồi bundle, rồi vô cái ứng dụng mà Messenger các bạn, để mình sửa lại cái thông số giống như của cái version Messenger để cho mình gọi được nha. Ở đây thì các bạn kiếm cho mình là CF bundle nè. Các bạn nhớ nha, version này các bạn. Ở đây nó có một cái dãy số thì vô mình giống như mình thay cái giá trị này đi. Thay giá trị bằng là 78659 2955. Các bạn bấm đúng giúp mình nha. Mình để trên màn hình khá là chi tiết ha. Rồi các bạn sau khi mà mình đổi giá trị của cái ứng dụng Messenger xong, các bạn bấm lưu lại. Kiểm tra lại một lần nữa ok thì các bạn bấm xong nè. Rồi thoát đa nhiệm hết luôn. Rồi trở lại Messenger, đảm bảo các bạn là gọi được 100% nha các bạn. Rồi vô lại Messenger nè. Giờ tiến hành mình thực hiện cuộc gọi thường. Đó các bạn thấy không, nó đâu có báo cập nhật ứng dụng nữa đâu. Nó sẽ gọi được nha các bạn. Tất nhiên gọi được thì mình trả lời được thì ok nha. Bấm trả lời bình thường thôi. Giống như mình xài Messenger gốc luôn nha các bạn, không có cài cái feed gì Messenger bên app thứ ba gì hết á. Cái này là mình sửa trực tiếp trên cái ứng dụng gốc luôn. Gọi video call đầy đủ nha. Cái này nếu các bạn có những cái dòng mà này còn sót lại iOS thấp á, thì các bạn feed như video mình chia sẻ là đảm bảo các bạn gọi Messenger đồ này kia ngon lành luôn các bạn ơi. Nhưng mà quan trọng nhất á, là ví dụ các bạn xài mà hết pin hoặc là gì á, mình khởi động lại điện thoại á, nó có còn cho mình sử dụng hay không á, đó mới là một vấn đề nha. Chia sẻ thêm với các bạn luôn để mình reboot cái điện thoại lại. Các bạn chờ một lát, điện thoại mình nó sẽ khởi động lại á. Rồi mình tiến hành mình test lại, mình xem coi thử cái Messenger nó có gọi được hay không. Khi các bạn bị reboot máy á, thì cái phần Sileo nó sẽ mất nè, có nghĩa là mất giao red á. Mình phải tiến hành giao red lại nha. Messenger nó quỳ văng này các bạn. Thì giờ mình giao red lại thôi. Giao red lại cũng có khá là nhiều cách ha. Nếu các bạn không có máy tính á, thì các bạn vô cái WebKit này giúp mình nè. Mình cũng chia sẻ khá là nhiều cái vấn đề về WebKit re-red của những dòng iOS thấp này ha. Các bạn vô đúng đường link. Rồi đợi một lát.
Ở đây nó có cái phần redirect nè. Các bạn redirect thì các bạn phải đợi nha, khoảng 20-30 giây nó sẽ redirect thành công cho mình. Nếu mà đường truyền internet nó dạng nó yếu á, các bạn cứ bấm thử lại 1-2 lần là nó ok thôi. Rồi các bạn bấm redirect, đợi một lát. Nó báo mình đợi là phải 20-30 giây nha. Thì các bạn cứ đợi đi, không có cần làm gì đâu. Khi đợi một lát nó sẽ hiện cái bảng pop-up nè, nó đang tiến hành gì đó. Rồi các bạn bấm đóng lại, tiếp tục đợi một lát, nó sẽ hiện cái pop-up mới, có nghĩa là redirect thành công á, là mới là xong nha. Các bạn thấy khó khăn gì thì liên hệ với mình biết thì mình chia sẻ thêm với các bạn nha. Sau khi nó hiện cái pop-up này các bạn, redirect thành công phải không, các bạn bấm khởi động lại là cái điện thoại mình nó sẽ khởi động lên, là direct lại thành công á. Cái này thì nếu các bạn bị hết pin hoặc là một sự cố nào đó cái máy mình khởi động lại thì nó sẽ mất direct ha. Mình sẽ vô cái link web kit mình mới chia sẻ, các bạn direct lại là xong thôi, không có cần máy tính nha. Sau khi direct lại tất nhiên là Sileo nó xài được nè. Rồi mình trở lại cái Messenger, mình test lại nghe gọi, nhắn tin đầy đủ. Như vậy thôi. Nói chung những cái dòng iOS thấp này, iPhone 5s 6 Plus gì đó, hoặc là những cái dòng iPad iOS thấp á, mình vẫn fit nghe gọi Messenger bình thường nha các bạn. Đó, rồi nghe gọi ok, rồi các bạn cứ dùng thôi. Các bạn xem video cảm thấy hay kết thì like đăng ký kênh, chia sẻ giúp mình. Xin chào, cảm ơn các bạn.